Bà huyện Thanh Quan, nổi tiếng tài thơ phú, lại đọc rộng hiểu nhiều, tiếng tăm bà lừng lẫy, được dân chúng mến yêu. Quê quán ở Hà Nội, tên thật Nguyễn Thị Hinh, chồng bà là Tri Huyện ở Thái Thụy, Thái Bình. Chồng không may mất sớm, bà trở lại quê cha dạy học nuôi con nhỏ, rồi sáng tác thơ ca. Tiếng tăm bà quá nổi nên được vua gọi đi vào tận Huế dạy học cho công chúa cung phi. Dân tình vẫn đồn đại bà thường xuyên giúp chồng xét xử các khiếu kiện, chẳng biết thật hay không. Thơ bà rất tao nhã, câu từ gọt kỹ càng, được xem là chuẩn mực của thể thơ Luật Đường.